Jason là một người lính đặc nhiệm đã nghỉ hưu. Bây giờ anh ấy một mình đi đến Las Vegas làm vệ sĩ riêng, với hy vọng rằng trong vòng 5 năm kiếm 500.000 đô la. Sau đó đến một nơi có núi và nước, hoặc có thể đi khắp thế giới, sống một cuộc sống thật hạnh phúc. Hôm đó, Jason ở một quán bar gặp một cô gái nóng bỏng. Anh muốn đi lên và làm quen một chút, thì phát hiện ra rằng cô ấy đã là hoa có chủ rồi. Và bạn trai của cô ấy hóa ra là một ông chú đã hơn 50 tuổi. Tệ hơn nữa, ông chú này lại còn ép cô gái sinh cho hắn ta một đứa con. Nghe đến đây, Jason không thể ngồi yên nữa. Vì vậy, Jason đã bước lại đó, rồi lao vào đánh nhau với ông chú kia. Tôi muốn hỏi anh một câu hỏi, tôi mà động tay động chân thì sẽ thế nào? Oh my god. Kết quả là đang yên đang lành, hai người đàn ông này lại vào đánh nhau. Kết quả thật bất ngờ, ông chú kia không phải người dễ bắt nạt. 2-3 lần đấm, ông ta đã đánh Jason ngã xuống đất. Cô gái kia cũng từ trên xe chạy xuống. Nhìn dáng vẻ của ông chú, đôi mắt đầy sùng bái. Anh là người hùng của em. Sáng hôm sau, người chú đó đã tìm thấy Jason một lần nữa, gương mặt phấn khởi tươi cười, rút ra một đống đô la cho Jason. Tất cả những gì đã xảy ra đêm qua, tất cả đều được Jason và ông thông đồng trước. Mục đích là trước mặt của cô gái này, làm nổi bật vẻ nam tính của ông chú, từ đó khiến cô gái phải lòng ông chú. Mục tiêu bây giờ đã đạt được. Ông chú đương nhiên sẽ lấy tiền để trả công, mục đích là cảm ơn Jason. Nhưng Jason là người rất có nguyên tắc. Hôm trước đã nói chuyện với ông chú, tiền công là 500 đô, bây giờ anh sẽ không lấy hơn 1 đồng. Đó là lý do tại sao Jason trong ngành nhận được rất nhiều lời khen ngợi. Hôm đó, một người đàn ông trẻ tuổi giàu có khác tìm đến Jason. Anh ta hy vọng Jason trở thành vệ sĩ của anh ấy. Tất nhiên giá cả không quan trọng, nhưng Gianni có một yêu cầu, đó là chứng nghiện cờ bạc của anh ấy, và còn bị nặng khủng bố rối loạn ảo tưởng. Cần Jason bảo vệ mình dưới tiền đề của sự an toàn, hơn hết là giúp anh ta vượt qua được chứng rối loạn này. Sau khi mọi thứ được giải thích, Jason đồng ý. 7 giờ tối, hẹn gặp lại nhau ở cổng sòng bạc. Mặt khác, Jason sau khi về đến nhà, anh phát hiện ra rằng bạn gái cũ Holly, cô ấy đang ở đây. Nhìn những vết sẹo trên mặt Holly, Jason biết một điều gì tồi tệ đã xảy ra với cô. Vì vậy, anh ấy bắt đầu nhìn Holly, hỏi về chi tiết của mọi thứ. Hóa ra là Holly tối qua đã đến bar một mình. Cô uống say ở đó. Ở trong thang máy, xuất hiện một nhóm đàn ông mạnh mẽ. Bên kia dụ dỗ và lừa cô. Chúng đưa cô ấy đến khách sạn Golden Brick. Ở đó, Holly đã bị tra tấn dã man. Sau khi tra tấn cô xong, cô bị bọn chúng tùy ý ném ở bên vệ đường. May mắn thay, một số người đi bộ đi ngang qua đã tìm thấy và gọi cảnh sát, đưa cô ấy đến bệnh viện. Bây giờ tình hình của Holly, mặc dù đã qua cơn nguy hiểm, nhưng trong trái tim cô ấy đã để lại những vết sẹo không thể xóa nhòa. Cô mong Jason có thể trả thù cho mình, cho bọn chúng một bài học. Sau khi Jason lắng nghe, gương mặt anh có chút suy tư. Để có thể đến khách sạn Golden Brick và làm khách hàng ở đó, đều là những người giàu có và có máu mặt. Muốn trả thù họ, khác gì lấy trứng trọi đá đâu, giống như tự tìm đường chết vậy. Vì vậy, Jason khuyên Holly quên việc trả thù đi. Sau đó thì đừng bao giờ đến khách sạn Golden Brick nữa. Hai người không thể đủ khả năng để xúc phạm những người đó đâu. Jason tuy là nói thế thôi, nhưng hành động của anh vẫn rất thành thục. Anh ta ngay lập tức đi tìm cô dọn dẹp làm việc trong khách sạn Golden Brick, và từ miệng của cô ấy đã biết được rằng ngày hôm đó, danh tính kẻ đã cưỡng hiếp Holly hóa ra lại là một kẻ cầm đầu, có tên là Kim Lâu. Sức mạnh gia đình đằng sau anh ta vô cùng mạnh. Toàn bộ băng đảng người Ý đều thuộc quyền quản lý của gia đình anh ta. Người dọn dẹp khuyên Jason rằng đừng chống lại gia đình Kim Lâu dù là ý nghĩ, nếu không thì hậu quả không ai dám nghĩ đến đâu. Sau đó, Jason gọi điện cho Holly, cố gắng thuyết phục cô ấy từ bỏ việc trả thù. Nhưng Holly đã nói với Jason rằng đêm đó Kim Lâu cầm súng liên tục sỉ nhục và tra tấn cô ấy, cô sẽ không bao giờ quên. Nghe những điều này từ Holly, Jason đối với Kim Lâu tràn đầy sự căm phẫn. Nhưng ngay bây giờ, anh ấy muốn đến sòng bạc để gặp Gianni. Dù sao thì Gianni mới chính là người thuê Jason làm việc. Anh có thể kiếm được 500.000 hay không? Có thể thực hiện ước mơ của mình hay không? Tất cả đều nhờ công việc này. Để trả thù cho Holly, chỉ cần thực hiện từng bước một. 7 giờ tối, Jason và Gianni gặp gỡ tại sòng bạc đúng giờ. Gianni có sự bảo vệ của vệ sĩ, rất vui khi chơi. Nhưng Jason hoàn toàn mất dạng. Tất cả những gì anh nghĩ về là hình ảnh Holly bị bắt nạt. Và thế là, sau khi anh tạm biệt Gianni, chuẩn bị đi diện kiến tên Kim Lâu này, Jason theo lời của cô dẹp trước đây, biết địa chỉ của Kim Lâu, thành công tìm đến. Sau khi đẩy cửa và bước vào, anh đang nhìn thấy Kim Lâu đang tắm trong phòng. Hai bên là hai vệ sĩ, luôn bảo vệ bên cạnh anh ta. Jason tự ý xông vào đây. Kim Lâu không lấy làm ngạc nhiên, hắn còn cố tình khiêu khích nói, người phụ nữ như Holly không phải để cho người ta coi làm thú vui hay sao? Sau khi hai tên vệ sĩ bên cạnh nghe xong, cũng nở một nụ cười khinh thường, nhưng nó cũng khiến Jason bực mình. Đầu tiên anh ấy giả vờ rời khỏi đây, và sau đó đá một cách thô bạo, trực tiếp đến bắp chân của một vệ sĩ, đá gãy chân luôn rồi. Thời điểm khẩn cấp, Jason để tránh đạn đến trước Kim Lâu, sau đó đi đồng xu trên tay, đập thẳng vào miệng Kim Lâu khiến hắn ngã ra đất. Sau đó Jason trói anh ta bằng dây thừng, rồi Jason gọi cho Holly, anh sẽ để cô ấy tự quyết định, tùy ý chút giận. Quả nhiên, độc ác nhất vẫn là lòng dạ đàn bà. Cô lấy từ trong túi ra một cái kéo lớn,
Đúng rồi, cô định biến Kinlo thành thái giám, khiến anh ta sống sờ sờ, trai thẳng 100%, nhưng không bao giờ có thể chạm vào phụ nữ nữa. Mày nói mày yêu tao à? Nếu mà làm tao cảm động, tao sẽ cho mày một đường sống. Sau khi giải quyết chuyện Kinlo, Holly còn thuận tay lấy đi 50.000 đô la trong ngăn kéo của hắn ta, chia cho Jason một nửa, nửa còn lại để cho bản thân cô. Jason nói với cô ấy, tốt hơn là cô nên nhận tiền, sau đó rời khỏi đây, không thì người của Kinlo sẽ nhất định không tha cho cô đâu. Và thế là Holly lái xe xuyên đêm rời Las Vegas, nhưng Jason đã chọn ở lại. Anh ta vẫn phải tiếp tục làm vệ sĩ, nhưng sau khi anh về đến nhà, Jason nghĩ về nó. Anh nghĩ nơi này không an toàn, và thế là anh ta cầm theo số tiền vừa được chia 25.000 đô la đến sòng bạc, quyết định nắm lấy một cơ hội, xem liệu mình có thể tạo ra vận may không. Kiếm được 500.000 đô với số tiền trong tay, Jason tìm được người chia bài quen thuộc trong sòng bạc. Anh ta bắt đầu đặt cược. Kết quả là qua một vài hiệp, anh ấy đều trên đà chiến thắng, kiếm được nhiều hơn nữa. Rất nhanh, Jason dựa vào một loạt may mắn thắng được 500.000 đô. Đúng lúc này, Gianni cũng đến chúc mừng anh đã đạt được ước mơ của mình, cuối cùng cũng có được cuộc sống mà anh mong muốn. Nhưng đúng lúc này Jason cầm theo phỉnh poker, anh ta chuẩn bị đi đổi lấy tiền mặt. Anh ấy do dự, nếu 500.000 đô này có thể có được một cách dễ dàng như vậy tại sao không kiếm thêm? Jason đặt cược hết tất cả tiền của mình, kiếm 5 triệu đô có sướng hơn không? Sau đó, Jason quay trở lại bàn cược, anh đặt toàn bộ tiền của mình, tất cả được đẩy ra. Đây là cuộc chiến nhân phẩm, có 21 điểm là anh thắng. Tay của Jason tổng cộng 17 điểm và nhà cái chỉ có 10, nhưng có một thẻ không rõ thứ hạng bị ép ở dưới. Jason cảm thấy rằng 17 điểm là không đủ lớn để giành chiến thắng, vì vậy đã tiếp tục giao dịch. Lần 4, nếu bạn không phiền, tấm thẻ trong tay được lật lên rồi. Jason thất vọng và rời khỏi bàn đánh bạc, và 500.000 đô la vẫn chưa được chi trả kia, nó cũng tan thành mây khói rồi. Sau khi mất tất cả, Jason tức giận đến quán bar, mượn rượu giải sầu. Đang nghĩ về hành vi liều lĩnh của mình vừa rồi, anh ấy hối tiếc, đáng lẽ ra 500 đô la đã có trong tay, nhưng mà mất hết rồi. Khi Jason tỉnh dậy, phát hiện bản thân đã nằm trong phòng lớn. Gianni nói với Jason, anh ta ngưỡng mộ Jason, dũng cảm không sợ hãi, mong Jason có thể chỉ giáo cho mình làm thế nào để giành chiến thắng, nỗi sợ hãi bên trong của riêng mình, để sống hạnh phúc và dễ dàng. Nhưng ngay bây giờ Jason vẫn tức giận vì mất 500.000 đô, nên làm gì có tinh thần mà còn quan tâm đến công việc kinh doanh nữa. Thật tình cờ. Sau một vài câu nói của Gianni, và sau đó anh ta lại uống rượu tiếp. Tại thời điểm này, hai kẻ giết người bất ngờ ập đến, tuyên bố đưa Jason đến gặp gỡ ông trùm xã hội đen ở địa phương. Đi được nửa đường, Jason đang đầy tức giận và không có nơi nào để trút bỏ. Anh chẳng quan tâm bên cạnh là ai, lấy ngay cái cốc trên bàn đập vào đầu bọn chúng. Một trong những kẻ giết người bị anh đánh cho choáng váng. Ngày càng có nhiều kẻ giết người vây quanh. Jason giật lấy khay từ người phục vụ, đập một kẻ giết người sau lưng anh ta xuống đất, sau đó ném về phía trước, đã đánh gục thêm một vài người. Nhưng lần này, một nhóm người tay cầm súng cũng đã đến đây. Jason không có lựa chọn nào khác ngoài đầu hàng. Anh được hộ tống đến trước mặt ông trùm xã hội đen. Johnny và Jason từng là người quen cũ. Ngay sau khi cả hai gặp nhau, họ đã trò chuyện. Sau một vài câu, Jason đã biết ngay được mục đích lần này của Johnny. Hóa ra là kể từ khi Holly cắt đi quyền làm bố của Kinlo, hắn ta luôn mang trong mình một mối hận thù, nhưng thật khó để tìm được Holly để trả thù. Sau đó, hắn mang tất cả những hận thù đổ hết lên người Jason. Vì vậy, Kinlo đã tìm đến Johnny và vu cáo Jason đã bắn hắn và còn giết hai người vệ sĩ của mình. Hắn hy vọng Johnny sẽ chủ trì công lý. Đó là lý do tại sao Johnny cử cấp dưới của mình đưa Jason đến đây. Đối mặt với việc nói dối của Kinlo, Jason tự nhiên không đồng ý. Vì vậy, đã nói với Johnny, anh không bao giờ giết người mà không có súng. Hơn nữa là hai tên vệ sĩ quèn thì anh giết chúng cũng chẳng để làm gì. Sau khi nghe những lời của Jason, Kinlo càng tức giận hơn, miệng nhấn mạnh chính anh ta đã giết cấp dưới của mình, hôm nay phải cho Jason nợ máu trả bằng máu. Jason nhìn thấy Kinlo như âm hồn bất tán, quấn lấy mình. Vì vậy, anh đã nói với Johnny mọi thứ xảy ra ngày hôm đó, đặc biệt nhấn mạnh rằng nếu muốn chứng minh rằng anh không nói dối, vậy thì cứ để Kinlo cởi quần ra và mọi người cùng xem xét. Johnny nghe vậy, ngay lập tức trở nên có hứng thú, bày tỏ sự sẵn sàng đồng hành cùng Kinlo, đi kiểm tra nó trong phòng tối. Nếu lời nói của Jason là sai, thì anh nhất định sẽ không để Kinlo chịu thiệt, trả cho Kinlo một lời giải thích hợp lý. Kinlo nhìn vào tình hình hiện tại, sợ rằng sẽ không thể đạt được điều ước của mình. Vì vậy, hắn đứng dậy, rời khỏi đây một cách vội vàng. Sau đó, Johnny mạnh mẽ khuyên nhủ Jason, mặc dù hôm nay Jason đã thoát được một nạn trong gang tấc, nhưng sau này vẫn phải cảnh giác hơn. Jason sau khi cảm ơn Johnny, vội vàng đi đến nhà riêng của anh. Trong những ngày tới, anh ấy trốn ở nhà, luôn chú ý đến những thứ xung quanh, cẩn thận ở mọi nơi. Anh lo rằng Kinlo đưa người đi tìm anh trả thù. Thời gian trôi qua từng ngày, từ đầu đến cuối, Jason không nhìn thấy bóng dáng của Kinlo nữa. Vì vậy, ngày hôm ấy, anh ấy đã mất cảnh giác. Anh ngồi ở quán bar trong thị trấn. Kết quả là đây, anh gặp lại Gianni. Hóa ra là kể từ ngày Jason đi, Gianni tự mình suy nghĩ rất nhiều. Anh ấy đột nhiên phát hiện ra, ngay cả khi không có ai để bảo vệ mình,
Trên thực tế, anh có thể sống tốt, vì vậy cũng từ từ cởi bỏ được nút thắt trong lòng, bắt đầu cố gắng chấp nhận bản thân, tận hưởng cuộc sống. Và những điều này đều là sau khi gặp Jason mới nhận ra ý nghĩa của cuộc sống. Gianni bày tỏ sự cảm ơn, anh đã tặng cho Jason một tấm vé máy bay và một sổ tiết kiệm trị giá 500.000 đô để Jason có thể biến ước mơ của mình thành hiện thực, sống cuộc sống mà anh mong muốn. Jason nhìn vào vé máy bay và sổ tiết kiệm nhưng vẫn không thấy vui vẻ lắm, bởi vì anh ấy đang sống mỗi ngày trong sự sợ hãi bị săn đuổi. Trong lúc nói chuyện, Kinlaw đưa đến quán bar một số kẻ giết người. Đúng là âm hồn bất tán mà. Jason nhìn thấy tình huống không ổn, vì vậy anh đã rời đi ngay lập tức, núp sau bảng hiệu cửa hàng. Kinlaw cũng nhanh chóng ra lệnh cho kẻ giết người nói, ngay cả khi phải đào sâu trong lòng đất cũng phải bắt được Jason và cắt anh ta thành nhiều mảnh. Jason đã nghe những lời này, cảm thấy rằng trốn thoát không phải là cách phòng thủ tốt nhất là tấn công. Vì vậy, anh ấy không còn chịu đựng, trực tiếp nhảy tới với một con dao, vật lộn với những kẻ giết người. Thời điểm khẩn cấp, Jason dùng dao đâm vào lòng bàn tay của Kinlaw, sau đó một đá vào hạ bộ, làm cho Kinlaw mất đi năng lực chiến đấu. Cuối cùng, Jason rút dao ra, trực tiếp đâm vào cổ Kinlaw, hắn chết ngay tại chỗ. Bộ phim cũng kết thúc. Gianni vì Jason mang đến cho anh sổ tiết kiệm và vé máy bay, và cuối cùng Jason cũng có được những gì anh ấy muốn, sống một cuộc sống anh mơ ước. Bộ phim đã được phát hành vào năm 2015. Phim hành động tội phạm Reba Digat là hành trình tiếp tục của Jason Statham. Phong cách phim nhất quán, bạo lực xen lẫn hài hước, nhịp điệu nhanh gọn, không có cảm giác cẩu thả, nhưng về cốt truyện thì lại rời rạc vô cùng. Toàn bộ mạch truyện lộn xộn và đứt đoạn, không có nhân vật chính và hình ảnh cốt truyện. Khán giả bối rối khi xem phim vì không biết diễn viên chính. So với Jason Statham, đối với các bộ phim khác mà nói, bộ phim này nó thực sự là một bộ phim không hay của anh. Vậy còn bạn, yêu thích bộ phim này của Jason Statham không? Hay là bộ nào khác? Có thể comment trong phần bình luận nhé. Hãy để lại ý kiến của bản thân nào.